Em tên gì? Em tên Long ạ. Long làm đây lâu chưa? Em được 1 năm rưỡi 2 năm rồi. Xin chào. Ok là. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Vì ở đây rất hỗn loạn, có rất là nhiều cướp. Thế à? Và cướp và cả bắt cóc nữa. Có bắt cóc luôn cơ? Cả bắt cóc nữa, bắt cóc tống tiền. Thế người Việt mình đã gặp phải cái trường hợp như thế bao giờ chưa? Người Việt mình có rồi. Bị bắt cóc? Bị bắt cóc rồi và tống tiền rồi. Thế kinh nhỉ? Năm ngoái vừa năm 2023 xong có một trường hợp là người Việt này. Người Việt. Thế bây giờ là bạn đấy sao rồi? Chỗ này là một cái đây một phòng của chị của người Việt tên là chị Nguyên các bạn ạ. Thì nhìn ra toàn thành phố của Manila này, view triệu đô các bạn ạ. Nhưng mà đây là lần đầu tiên mình đến Philippines mà gặp những cái như chị Oanh này, chị Nguyên này là hai người Việt thì đang sống ở Manila thì đấy thì mới được trải nghiệm cái cuộc sống mà kiểu như là dưới nhà giàu vậy các bạn. Trong này là rất nhiều cái phương tiện khác nhau các bạn đây. Thì có từ cái xe bus mà nho nhỏ như thế này này. Đây thì ở chỗ này là xe bus người ta là làm kiểu như là đi phổ thông rất nhiều luôn đấy. Và những cái xe nhỏ như này nữa. Bây giờ mình sẽ trải nghiệm cái xe này nha các bạn nhé. Let's go. Xin chào tất cả các bạn từ thủ đô Manila của Philippines. Hiện nay đây mình đang ở thủ đô Manila của Philippines đây các bạn. Và tiếp tục cái tập hôm nay thì mình sẽ đi khám phá thăm thú. Thăm thú một vòng ở Manila và có thể là trải nghiệm cuộc sống ở đây nha các bạn nhé. Đấy, hiện nay là mình đang đi bằng con xe túc túc ở đây các bạn, trải nghiệm xe ba bánh địa phương truyền thống ở đây. Giao thông cũng rất là lộn xộn các bạn ạ và ồn ào, kiểu Manila là thành phố là lớn, thủ đô của Philippines nên là rất nhiều người tập trung ở đây. Đấy thì các bạn thấy là phương tiện như Ấn Độ nhỉ. Phương tiện giao thông và đường xá thì các bạn nhìn thấy là khá là giống với phong cách của Việt Nam này. Đấy, những cái xe bus như thế này đây là xe bus là truyền thống và địa phương ở đây các bạn. Thì mọi người chọn những cái xe kiểu này này. Đấy, nhìn là rất lạ. Chính phủ ở đây là người ta cũng kiểu như là muốn giải tỏa cái kiểu xe bus này ấy, nhưng mà vì để thay cho cái bằng xe bus điện đấy các bạn. Nhưng mà người ta vẫn chọn cái này là vì nó rẻ và nó thích hợp với nhiều túi tiền của người bản địa ở đây. Đây các bạn thấy những cái hành lang đằng sau này không các bạn? Đấy, chỗ này là rất nhiều cái chỗ của người vô gia cư ở đây này. Người ta lấy cái chỗ này để người ta làm nhà này các bạn. Đấy. Có một cái điều đặc biệt là khi mà mình tới Manila hôm nay là mấy ngày rồi các bạn, mình thấy là ở Manila là rất nhiều ăn xin các thứ ở dọc đường các bạn. Đây là một góc chợ thì sau cơn mưa từ mấy hôm trước là đều mưa nên là cái khu chợ này bây giờ là buổi ban ngày nhưng mà cũng rất là bẩn và bừa bộn các bạn ạ. Dây điện ở trong thủ đô này cũng khá là chằng chịt các bạn ạ. Đây các bạn thấy là đấy. Đây, bên kia cũng vậy các bạn thấy chưa? Hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đến với cái trải nghiệm mà những cái chợ địa phương ở trong thủ đô Manila này nhá. Và hôm nay đây là mình có đi cùng chị Oanh các bạn ạ. Đấy, chị là người Việt nhưng mà đã sinh sống ở Manila. Chị cùng gia đình đã sinh sống ở Manila năm nay là mấy năm chị nhỉ? 3 năm. 3 năm rồi đúng không? Thế biết mình qua đâu? Dạ em xem qua Facebook ạ. Thế à? Vâng. Em tên gì? Em tên Long ạ. Long làm đây lâu chưa? Em được 1 năm rưỡi 2 năm rồi. 1 năm rưỡi 2 năm. Đang làm hay là đang học ở đây? Đang làm. Đang làm đây à? Bây giờ đang làm cái gì ở đây? Đang làm công ty lung tung này. Lung tung à? Ok. Thế là nhà sống gần đây à? Vâng, em ở Makati. Makati. Ok. Ok, rồi, cảm ơn em. Vâng. Mình đang ở chỗ chợ này là cái chợ Katema đúng không?
Đấy, thì tình cờ gặp em ở đây là em cũng là người Việt đây các bạn. Đấy, anh em rất là có duyên gặp nhau ở đây. Thì giờ mình sẽ dẫn các bạn vào trong này để trải nghiệm cái chợ trong này các bạn nhé. Thì xem người ta bán gì trong này và cuộc sống người ta như thế nào. Ok, đi rồi. Cảm ơn em nhá. Mic kiểm tra mic lại ok chưa? Xin chào. Ok là. Xin chào. Ni hao. Xin chào. Ayo, xin chào. Xin chào. Xin chào. Xin chào mà. Ayo. Và hôm nay Speak Vietnamese. You traveling. đi cùng với mình hôm nay, trải nghiệm cùng với mình hôm nay ở Manila là chị Hiệu Anh các bạn ạ. Chị có thể giới thiệu qua cho khán giả biết là chị như thế nào đó. Chị chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn đây là chợ Katima, một ngôi chợ mà bán rất là nhiều thực phẩm cho người Trung Quốc, cho người Việt Nam, cho người châu Á. Và ở đây đặc biệt là người bán hàng có thể nói được một số từ tiếng Việt. Thế ạ. Thế chứng tỏ là người Việt Nam ở đây là rất đông đúng không chị? Rất đông ở khu vực này. Thế ạ. Thế là người bán hàng người ta nói được tiếng Việt luôn. Nào vừa nãy là có cái cô kia là cô ấy cũng gặp kiểu cô nói xin chào các bạn. Thì ở đấy. Hello. Are you speaking Vietnamese? Đây. No. Đây không? Can I buy some chai? Half kilo. Okay. Can I give you 100 peso, half kilo. Half kilo is 50 pesos. Chị này không nói được tiếng Việt. Có mấy bạn nói được tiếng Việt là ngồi ngoài quầy bán trái cây ấy. Dạ. Nó để đông lạnh, trước chị mua về nó bị chua nên chắc mình không mua đâu. Nhưng mà người Việt bây giờ hiện nay là sống ở Manila này tầm khoảng bao người, chị có áng được bao nhiêu người không? Cộng đồng dưới này đông không nhớ được. Được. Chắc là nếu như mà đi vào cái nhóm Facebook ở là cộng đồng Philippines, người Việt Nam ở trong Philippines. Vì không có số thống kê. Dạ. Em người Việt à? Chào em. Em xem anh rất lâu rồi. Thế à? Thôi. Bây giờ biết anh ở đây ạ. Thế à, chào em. Em người Việt đúng không? Rồi chào em. Thế là nhiều lắm, chợ này toàn người Việt thôi mà. Làm ở đây à? Em xem anh đi du lịch. Nhưng mà sống ở lâu chưa? Em ở đây được gần 2 năm rồi. Gần 2 năm. Thế à? Ok rồi, chào em nhá. Ok rồi. Em trai này cũng là người Việt các bạn. Đấy, đi dọc cái chợ này là rất nhiều người Việt người ta đến là để mua hàng ở đây các bạn. 72 pieces. Đấy là đi trên xe các bạn mà kiểu chỗ này nó cũng ồn ào lộn xộn nhiều cái để ý quá mà gặp người Việt luôn mà mình quên luôn cả cái hai chị em là gọi là mang cả cái đồ mà đựng túi sẵn ở nhà mà quên mất trên xe rồi các bạn. Em vừa phải đi mua lại cái túi kia. Thì chị Oanh là cũng sống ở đây 3 năm cùng gia đình ở bên Manila rồi các bạn. Đấy, thì bây giờ là quay lại đây để lấy những cái đồ ở đây các bạn. Thì từ vừa nãy đến giờ là mình đi là cũng có gặp mấy người Việt nữa nhưng mà mình chưa có tiện quay cho các bạn coi đấy. Thì tí nữa mà đi trên đường mà mình có gặp ai người Việt mình có thể là hỏi mấy người đấy xem là mọi người cuộc sống ở đây đang làm gì nhá, để cho các bạn hiểu thêm về người Việt đang sống ở Manila cho các bạn nhé. Đây là hữu duyên, hy vọng là sẽ gặp. Nhưng mà nói chung là sẽ rất nhiều người Việt mình đang sống ở Manila đấy các bạn này. Nhưng mà người Philippines với người Việt mình thì giống nhau nên là mình cũng chả biết là kiểu như là người nào là người nào đó các bạn. Ok. Cho anh quay phỏng vấn bọn em tí được không? Được. Bọn em sống đây lâu chưa? Em sống gần 1 năm. Gần 1 năm à? Thế đang làm gì bên này? Làm công ty game á. Công ty game à? Đấy à? Hai em đấy là làm về công ty game ở đây các bạn. Thì như chị Oanh cũng nói là người Việt mình là đa số tập trung là ở đây có cái công ty game gì đấy. Nhưng mà mọi người tập trung làm ở đấy các bạn. Mình cũng chưa biết là game gì nữa. Chỉ biết là cũng chị Oanh chị cũng nói là như vậy. Ở trong này thì rất nhiều là những cái loại hàng hóa các bạn có thể tập trung đến đây là có thể mua được hết đấy các bạn. Thì phong cách ăn uống ở đây là cũng giống người Việt mình thôi. Hello.
Ở Philippines thì mọi người theo đạo Thiên Chúa là chính các bạn ạ, nên là thịt lợn ở đây cũng nhiều. Thì mình đi bên Indo thì cũng mấy tháng trời là ăn thịt lợn là ít đấy các bạn. Chỉ vào những cái nơi mà sâu xa kiểu mọi người không theo đạo hồi thì mọi người mới gọi là có thịt lợn thôi. Còn đâu những cái thành phố lớn. Hello. Ở đây hải sản tươi là cũng rất nhiều các bạn ơi. Rồi tôm tươi này, mực này, cua nữa này. Alo. Cái việc mà gặp người Việt đi chợ là cái chuyện là hàng ngày rồi các bạn. Nên là mọi người quá là quen rồi. Người Philippines là người ta cũng nói tiếng Anh tốt lắm. Nói chung đa số người dân là người ta đều nói được tiếng Anh ấy. Không ít thì nhiều nhưng người ta cũng nói được. Nhưng mà phần lớn ở đây người ta nói được thì người ta nói là cái giọng điệu kiểu cái giọng mà nói tiếng Anh thì rất là chuẩn. Nên là nhiều người từ Philippines là sang nhiều nước là người ta cũng đi dạy tiếng Anh rất nhiều ấy. Đặc biệt như bây giờ ở Việt Nam mình cũng vậy, là người Philippines mà sang làm việc cũng là dạy tiếng Anh là cũng nhiều. Tôm này thì thường tầm khoảng hơn 200.000 một ký các bạn ạ. 500 peso là 251, 220. Hello. Mọi người cũng rất là thân thiện khi mà gặp mình đây, mọi người kiểu cũng chào sời lời các bạn ạ. Không có gì cả. Chung là về cái kiểu như Đông Nam Á hay là Đông Á thì về châu Á thì mọi người là thân thiện hơn những cái vùng khác các bạn ạ. Ở đây mọi người bán con gà này nhìn kiểu gà trắng thì nhìn cũng khá là lạ các bạn ạ. Nhìn thì màu như gà công nghiệp nhưng mà cái chân với cả cái màu của nó thì lại như là gà kiểu gà một cái loại khác các bạn. Cái gà công nghiệp phía dưới này. Mua thêm 2 con cua đấy các bạn. Mà mua cái loại to hơn này đấy. Cái loại to hơn này thì 400.000 tiền Việt các bạn. Khá là to đấy các bạn. Đây cái loại này thì cái loại 2 kiểu loại này thì nó nhỏ hơn, nhưng mà lấy cái loại to ăn về tuyệt vời. Hải sản. Cái này gọi là tôm gì? Tôm sú đúng không nhỉ? Bây giờ chúng ta cùng đi về rồi nhá. Thì vừa nãy đến giờ làm. Ô chào em. Anh chào. Chào em. Điện thoại. Đấy, hai em trai cũng là người Việt đấy các bạn. Thì từ nãy giờ mình đi dọc cái chỗ chợ này là gặp rất nhiều là người Việt ở đây. Nhưng mà kiểu như nhiều người ta cũng đi qua, mình kiểu mình không có tiện mình nói chuyện đấy. Nhưng mà đây là một cái chợ mà địa phương ở trong thủ đô của Philippines, thì nếu mà các bạn có đến Manila thì cũng có thể là ghé đây và biết đâu được gặp gỡ những cái người Việt đồng hương, có thể là gặp gỡ giao lưu, nói chuyện. Ở đây còn có cả những cái người ví dụ người Trung Quốc hay là người Nhật thì người ta cũng là kiểu như là ở đây người ta tập trung sống ở khu này khá nhiều ấy. Nên là khu chợ này đấy tập trung là bán cho người Việt này, người Nhật này, người Trung Quốc này. Nhưng mà thấy chị Oanh nói là người Việt thì ở đây là cũng đông hơn so với những người kia thì phải. Ở đâu thực hư nào mình cũng không rõ nữa. Trời hôm nay là nắng đẹp các bạn ạ. Mấy hôm trước mình đi đến đây là trời mưa rất là nhiều. Giờ đang đợi xe đi về đây các bạn ơi. Mình vừa đi ra ngoài đây thì lại gặp một người Việt nữa các bạn. Bạn có thể giới thiệu qua là tên tuổi rồi các thứ là mình đang làm gì ở đây đó? Dạ, em tên là Thẻ, em ở người Ninh Bình và em đã qua làm việc ở đây được 2 năm rồi ạ. Tại em đang làm một công ty của Trung Quốc. Là cụ thể là về làm về cái gì được? Bạn có thể chia sẻ được không? Làm về một game online cũng như game về game online. Nói chung là về game đúng không? Dạ vâng. Thì rất may mắn hôm nay đi chợ lại gặp anh Giáp ở đây, thì cũng chúc anh
lên đường may mắn và gặp được những khám phá được những cái vùng đất mới. Ok, mình cảm ơn. Nhưng mà cái an ninh ở Manila này so với kiểu như những cái nước ví dụ như Việt Nam mình thì bên nào kiểu phức tạp hơn? Dạ, so với an ninh thì em nghĩ là ở trong khu vực Đông Nam Á thì Việt Nam mình là an toàn nhất rồi. Vì ở đây rất hỗn loạn, có rất là nhiều cướp. Và cướp và cả bắt cóc nữa. Có bắt cóc luôn cơ? Cả bắt cóc nữa, bắt cóc tống tiền. Thế người Việt mình đã bao giờ gặp phải cái trường hợp như thế bao giờ chưa? Người Việt mình có rồi. Bị bắt cóc? Bị bắt cóc rồi và tống tiền rồi. Thế là kinh nhỉ? Năm ngoái vừa năm 2023 xong có một trường hợp là người Việt này. Người Việt. Thế bây giờ là bạn đấy sao rồi? Đã giải cứu thành công rồi, về nước rồi. Cũng nguy hiểm nhỉ? Rất là nguy hiểm nên là cũng mong anh là đi chúc anh là lên trên đường bên Phi này là sẽ bình an. Ok, mình cảm ơn. Gặp nhiều may mắn. Ok. Dạ, vâng. Đây là bò khô nhà mình làm, đảm bảo về chất lượng, an toàn và giá cả phải chăng. Nếu ai có nhu cầu thì có thể là đặt hàng của mình qua số Zalo mình ghi bên dưới đây. Mình có thể giao hàng trên toàn quốc. Anh em đặt hàng ủng hộ mình nhá. Bò khô. Bò khô. Đấy, chỗ này đây bên phải các bạn, đây là một cái trường công của trong thủ đô Manila này. Đấy, những em học sinh đang kiểu giờ tan học này. Đấy, các bạn thấy ở đây bấm còi rồi inh ỏi các thứ là rất là ồn ào và lộn xộn. Đi về thì mấy chị em mình là quyết định đi thử bằng cái tuyến mà đường metro ở trong Manila đấy các bạn. Vì cái đường mà chính ở trong thủ đô thì khi mà về mà cái lúc mà tắc đường, cái giờ cao điểm ấy thì là tắc đường và đi rất là lâu. Thì vào trong metro này tuy có đặt kiểu như mua vé nó hơi lâu một chút thôi, nhưng mà tính về tổng thể thời gian thì nó sẽ nhanh hơn là cái việc mà mình đi ô tô hoặc là xe máy đi về. Đây là metro thì cũng khá là, mình thấy là cũng ổn, nói chung không nhanh nhưng mà tạm thời là đi được. Về cái mà phương tiện giao thông chính thì ô tô xe máy mà ngoài đường là cũng khá giống Việt Nam mình các bạn ạ. Đấy các bạn thấy là đó, đường phố này rất là giống Việt Nam, những cái thành phố lớn như Hà Nội, Sài Gòn vậy. Kiểu bên ngoài đường là phương tiện đường nó cũng khá là đông người và kiểu như là bị tắc nghẽn nhiều nên là người ta chọn đi phương tiện công cộng là rất lớn các bạn ạ. Đây, metro rất đông người đây. Bây giờ tất cả chị em đang đi về nhà rồi các bạn, và đang chuẩn bị cho bữa cơm ngày hôm nay đây. Đây thì hôm nay mình nấu món gì chị nhỉ? Mình nấu lẩu hải sản. Lẩu hải sản ra. Đấy thì Việt Nam. về đây là mấy hôm các bạn là chị cho ăn toàn món ngon của Việt Nam đấy các bạn, mà chị nấu ăn rất tuyệt vời luôn. Đấy thì ở đây là cô đây là ở đây là cũng phụ những cái việc hàng ngày cho nhà chị Oanh ở đây các bạn. Đấy thì ở chỗ này là đang chuẩn bị đây. Chỗ sẵn hôm nay là sẽ ăn ở đây các bạn này. Đang chuẩn bị đồ lẩu ra đây này. Để cho các bạn nhìn qua quang cảnh đây thì đi bên ngoài thì khá là ồn ào, nhưng mà đi về nhà thì mọi thứ nó rất bình yên. Chỗ này cũng thoáng đãng nữa. Đấy, bọn mình đang nấu ăn lẩu ở đây thì hôm nay là nhà có mình này, chị Oanh này, Thảo này và hai con của chị này. Anh thì hôm nay là đi công tác xa nên là chỉ có mấy chị em ăn ở nhà thôi các bạn. Về đây thì đồ Việt Nam cũng không thiếu. Hôm nay ngoài cái chợ ở Việt Nam đấy thì có cái siêu thị nào mà người ta bán ví dụ nước mắm hay mì chính gì ở đây không chị? Ở bên này có, bên này trong siêu thị của địa phương đây họ vẫn có nước mắm nhưng mà nó không phải nước mắm Việt Nam. Vâng. Nước mắm của Thái Lan, nước mắm của địa phương Philippines bên này. Vâng. Còn nếu như muốn mua đồ Việt Nam thì sẽ đến những cái cửa hàng của Việt Nam. Cũng có cửa hàng của Việt Nam mình luôn đúng không? Nhiều người Việt bên này bán ở cửa hàng Việt Nam hoặc là bán các bạn ấy bán ở nhà của các bạn ấy, ship đi. Vâng. Online. Thì các bạn khi mà đến Manila này cũng không thiếu gì luôn chị nhỉ? Không thiếu gì hết, y như Việt Nam, y như Sài Gòn.
cái không khí sống ở Manila cũng giống Sài Gòn thật các bạn. Về từ cái thời tiết đến kiểu như là cái cách sinh hoạt, cuộc sống của mọi người mà kiểu như lúc nào cũng kiểu nhộn nhịp đấy, khá là giống. Như ở Sài Gòn là miền Tây Việt Nam ấy. Vâng. Ngoài đây là mọi nhà chị là cũng kiểu trồng những cái như mấy cái cây ăn mà nho nhỏ ở đây, ví dụ như cây ớt ở đây các bạn. Đấy. Thì ra ngoài là hái ớt về ăn thôi. Ở cây này hết rồi, còn mấy cây nữa cơ. Đây, có cả cây củ đỗ này các bạn. Chị ơi, em hái mấy cái cây ớt chỗ này được không nhỉ? Ăn xong cũng có thể là chạy ra tắm được luôn, có hồ bơi các bạn. Em không thấy ớt bột của nhà mình. Đây, ớt đây, đủ chưa? Ớt bột của Hàn Quốc. Ớt bột cay á hả? Ví dụ như ớt bột ấy hoặc là ấy. Ớt bột Hàn Quốc để màu thì có, nhưng mà ớt bột cay ấy thì hôm nay chị má mình bỏ đi được. Cua là này đang luộc qua. Bữa ăn hôm nay là đã đây, mấy chị em ở đây đã chuẩn bị ra ngoài gần xong hết rồi các bạn. Thì giờ mình sẽ cho tất cả các bạn là cùng xem bữa tối hôm nay là đấy, thành quả hôm nay là đi chợ từ sáng này. Đấy, thì chuẩn bị những cái từ cái chợ mà rất nhiều những cái đồ tươi ngon và bán kiểu như cũng chủ yếu cho người Việt các bạn. Nên là nhiều khi là đi về đây là không thiếu cái gì cả, từ rau củ quả này, đồ này, rồi đến những cái nước mắm hay mì chính là đều có hết các bạn ạ. Đấy, thì trong bữa lẩu thì đầu tiên không thể nào thiếu được là rau này. Thì chủ yếu là tối nay là 3 người lớn ăn thì 2 cái rổ rau rất là to đây. Ở đây có nghêu này, có tôm này, nấm này các bạn, nấm rơm rồi các thứ này. Đây nồi lẩu đây các bạn. Ở trong này đã cho hầm nước xương này, rồi cho đậu vào này, cho nghêu vào này, cà chua này, rồi xào thêm hành, sả, ớt vào trong này để cho mùi vị nó thơm đấy các bạn. Đấy, chả ngô rồi các thứ cho vào thêm này, hoa quả này. Đấy, ở đây có cả mắm nêm này các bạn. Đấy, mắm nêm đi vào miền Trung mới có, nhưng mà tận ở Manila xa xôi mà cũng có cả cái hương vị mà rất là đặc trưng của Việt Nam mình. Đấy, mắm tỏi ớt. Đấy, có cả bia Lura này, bia Huda Huế này các bạn nhá. Đấy, bia Sài Gòn này. Úi giời. Đấy, có thiếu cái gì đâu. Bảo là ở Philippines, nhưng mà thực ra là nếu mà anh em nào mà sống ở đây mà thời gian dài thì cũng có thể biết được là đấy, ở đây không thiếu cái gì cả, thì không khác gì là một cái cộng đồng người Việt thu nhỏ đang sống ở Philippines đấy. Nên là cũng chu cấp được tất cả những cái gì mà cần thiết của mọi người ở đây. Bên ngoài thì rất là ồn ào xe cộ, nhưng về nhà thì rất là yên bình. Các bạn có nghe thấy tiếng xe cộ gì không? Thì ở đây nhà chị Oanh là sống cái khu mà tách biệt đấy, nên là nhiều khi là không tiếng dế thôi, mang tiếng là thủ đô Manila, nhưng mà nghe chỉ tiếng dế rồi, tiếng gió xì xạc như ở quê thôi các bạn. Rất là yên bình và rất là tuyệt vời. Từ ở trong rừng sâu xa của Papua mà đi về một đất nước xa lạ, mà lần đầu tiên mình tới Philippines mà lại được ăn những cái món mà rất là thân thuộc đối với người Việt mình và gặp người Việt. Đấy, ở nhà cùng anh chị ở đây rất là tuyệt vời, không có điều gì nói hơn nữa các bạn. Nhưng chị thấy ở Philippines này là so với cái đời sống của người ta Philippines với cả người Việt Nam mình thì chị thấy nó có khác nhau nhiều không chị? Có, bên này họ chênh lệch từng lớp, giàu nghèo nhiều. Vâng. Giàu thì họ rất là giàu, mà nghèo thì nó thực sự là không có cái gì để ăn. Thậm chí là chắc là em sẽ nghe đến món pat đúng không? Vâng. Thức ăn nấu lại từ thức ăn hỏng. Vâng. Họ đi lọc các thức ăn trong túi rác ra rồi về phi lên cho nó thơm. Dạ. Rồi người nghèo không có tiền thì một tuần có thể là mua 2-3 lần để ăn. Dạ. Là món pak mà như tập trước các bạn cũng xem mình quay đấy, thì đấy là một cái rất là nổi tiếng ở
ở Philippines này đấy, người ta mà không, những cái nhà mà ngay giữa thủ đô mà cái khu ổ chuột mà nó lớn như vậy mà bao nhiêu người ta kiểu sinh sống ở đấy và ăn những cái đồ ăn mà mình không bao giờ mình nghĩ tới, đúng không? Thì thời xưa là Philippines là nhiều chục năm trước là hơn Việt Nam mình rất nhiều, nhưng mà so đến hiện nay thì cái đời sống thì cũng kiểu na ná nhau dần dần rồi, đúng không chị? Ngoài cái việc mà phân cấp ở Philippines thì về đời sống hàng ngày những người bình thường thì chắc cũng na ná Việt Nam mình, đúng không? Cũng tương đương với Việt Nam. Vâng. Thì đấy, Việt Nam mình thì giờ cũng là đang gọi là cũng phát triển là rất là nhanh trong cái khối mà Đông Nam Á mình đấy các bạn. Thì đấy cũng là một cái niềm tự hào đấy. Mình vẫn còn nghèo thôi nhưng mà dù sao thì dần dần mình cũng đang phát triển các bạn ạ. Thế còn cái vấn đề mà giáo dục, y tế rồi giao thông ở đây thì ở Philippines thì thấy chị thì sau 3 năm ở đây thì chị cảm nhận là nó làm sao chị? Về giáo dục thì chị thấy là họ nói được cả tiếng Anh và tiếng Tagalog là tiếng địa phương của họ ấy. Vâng. Họ giáo dục song hành với hai tiếng, tức là hai tiếng này là hai tiếng mẹ đẻ. Vâng. Và chị thấy họ truyền đạt kiến thức cho học sinh, cộng với cả họ theo đạo Thiên Chúa giáo ấy. Vâng. Nên là chị thấy con người, nhân cách của họ khá là hiền hòa, nhân hậu và rất là tốt bụng. Cũng nói chung là cũng thật thà. Ví dụ như hôm nay chị em mình suýt là mất một cái túi túi đi chợ, đấy mà quay lại thì đội cảnh sát ở địa phương để có thể giúp mình tìm lại, và cái người mà lái xe chở mình đi đấy, họ cũng quay lại và họ trả, chứ họ cũng không có tham để họ lấy đồ. Chị thấy là từ những cái việc rất là nhỏ, những người rất là nghèo đấy mà họ vẫn trung thực được, thì chị nghĩ là rất là tốt trong cái việc giáo dục. Còn giao thông thì thực sự rất là tắc đường hàng ngày. Phố này vì do dân cư nó đông đúc quá và phương tiện đi lại là có rất là nhiều ô tô, cộng với phương tiện công cộng thì như xe jeepney, xe buýt, và cái đường thì nó vẫn như thế, nó không được mở rộng. Còn người thì đông hơn, xe thì nhiều hơn, nên là hoàn toàn là tắc đường mỗi một ngày. Như hôm nay là hai chị em là cũng kiểu đi chợ, ba chị em là đi chợ ấy các bạn. Thế là quên cái túi mà như vừa chị nói là cái túi đồ ăn rồi các thứ mà gửi từ Việt Nam sang ấy. Mà không những quên mà ba chị em là cũng kiểu như là nhờ mấy cái người xung quanh để tìm hộ ấy. Và người ta cũng rất nhiệt tình, người ta gửi về tận nhà cho mình luôn đấy. Thì đấy là một cái mà để thể hiện một cái là cái con người ở Manila nhiều khi nó cũng hỗn loạn, nó cũng ấy thật đấy, nhưng mà không phải là ai cũng đúng rồi. Ok, là nồi lẩu sôi rồi các bạn. Giờ mời tất cả các bạn cùng ăn lẩu với cả ba chị em mình ha. Chị có thường hay kiểu ngày nào chắc chị cũng nấu kiểu đồ ăn Việt mình thôi đúng không? Nhà chị là hầu như cũng ăn đồ Việt coi như 90%. Vâng. Còn lại thì ăn các cái đồ Tây, đồ Á khác. Vâng. Chị là cũng hình như cũng có thời gian chị sống ở châu Phi rồi, các châu Âu các thứ rồi đúng không? Chị sống ở châu Phi, ở Rwanda 6 năm. 6 năm. Còn lại ông sống 1 năm ở châu Âu. Vâng. Ở Mỹ. Không biết các bạn có nhớ cái clip mà mình bữa trước mà mình bất ngờ mà khi mà mình gặp cái quán phở Việt ở giữa lòng Rwanda, giữa lòng châu Phi các bạn. Thì cái quán đấy là cái nơi mà chị Oanh là giới thiệu cho mình tới đấy các bạn. Mà cái chị chủ người Nhật mà làm ở trong cái quán đấy, mà cái món phở đấy là chính là chị Oanh là người chỉ dạy cho chị đấy đúng không? Đúng rồi. Chị dạy cho đội đầu bếp châu Phi ở cái quán châu Á, Asian Kitchen. Mà sao bữa đây là chị có ý định là chị dạy cái đồ kiểu cái món ăn Việt để cho những cái người nước ngoài người ta ở bên đó để người ta quảng cáo cái ẩm thực Việt mình? Vì thứ nhất là chị rất là yêu ẩm thực và yêu ẩm thực Việt Nam. Vâng. Đi đâu mà đi xa nhà thì chị rất là nhớ nhà, thì thông qua ẩm thực thì chị muốn truyền đến mọi người cái ẩm thực của Việt Nam, văn hóa Việt Nam nó rất là đặc sắc, nó rất là đậm đà, rất là thú vị. Khi chị nấu ăn thì chị cảm thấy chị rất là vui, mặc dù rất là mệt. Thì khi chị đến cái quán ăn Asian Kitchen đấy, là quán ăn mà các bạn đấy muốn theo một cái phong cách như là đồ ăn của Thái, là đồ ăn Việt. Nhưng mà khi chị ăn thử thì hầu như cái vị của họ không có một cái đặc sắc gì mà gọi là đặc biệt là đồ ăn Việt. Từ nem cuốn cho đến món phở, nước rất là nhạt. Thì khi chị tìm hiểu rồi chị lại trở thành cái bạn của cái bạn chủ đấy, thì chị mới biết rằng là bạn ấy
không phải là một người biết nấu ăn và yêu thích ẩm thực. Cho nên là bạn ấy từ một công việc văn phòng, làm công việc văn phòng ở Nhật và từ bỏ công việc ở văn phòng đi sang châu Phi và quyết định ở lại và phải làm một cái gì đấy để sống, thì bạn ấy mở nhà hàng. Thì thế thôi, nhưng mà khi mà mở nhà hàng thì bạn ấy chỉ biết là tính toán trên giấy tờ con số, và về kế toán thì bạn ấy rất giỏi. Nhưng mà về đến lúc mà nêm nếm gia vị ẩm thực để chế biến ra một cái món gọi là món Việt hay món Thái thì chị ăn thử chị cảm giác là chưa ưng ấy. Nên chị có đề nghị bạn đấy là cho chị có thể giúp bạn ấy để thử dạy cho các đầu bếp châu Phi nấu món Việt và thay đổi gia vị, gọi là gia vị nó mang cái hương vị châu Á và đặc biệt là hương vị Việt Nam. Kiểu như một cái hành rất nhỏ thôi, nhưng mà cũng kiểu là giúp mà là kiểu quảng bá cái ẩm thực của người Việt mình sang khắp nơi trên thế giới nhỉ. Lúc qua hôm em đến đấy là thấy nhiều khách Tây là tới ăn cực kỳ luôn đấy. Mà hôm đấy em cũng hỏi mấy người là thử ăn, kiểu em bất ngờ quá, em hỏi là phở ăn thế nào ấy. Mọi người khen rất là ngon. Thì từ khi mà chị đến một hôm mà chị đến quán đấy chị dạy họ nấu ăn một món Việt thì chị sẽ giới thiệu luôn là các khách đang ăn ngoài kia có muốn thử món mới không, thì họ ăn xong cái là họ muốn đặt order luôn để mang take away về nhà. Đấy thì sau đấy là khách có vẻ là đông hơn và ổn định hơn. Chị chủ có vẻ vui hơn và cứu được, vì các bạn ấy sắp phá sản. vì nấu những món ăn châu Á nhưng thực sự là vị nó chưa được ưng ý ấy. Thì dần dần các bạn sẽ bị mất khách. Thì đến bây giờ bạn chủ người Nhật đấy đã về Nhật, còn một bạn đồng sở hữu cái nhà hàng đấy vẫn ở lại kinh doanh, nhưng mà bạn chủ ở bên Nhật, bạn chủ về bên Nhật thì bạn ấy viết một cuốn sách về cái hành trình bạn ấy sang châu Phi và mở cái nhà hàng đấy. Hay. Đấy là cũng kể cái câu chuyện đấy. Một cái hành động nhỏ thôi nhưng mà cũng đã giúp kiểu là truyền bá cái ẩm thực Việt Nam, ẩm thực châu Á mình rất là nhiều luôn. Tại vì thực ra Việt Nam mình đồ ăn rất là ngon, cực kỳ ngon luôn. Nhưng mà đối với những cái nước khác, những nước bạn bè thì ví dụ như là mình với lại Giáp đi ăn đi cũng khá là nhiều nơi, nhưng mà đồ ăn Việt Nam mình thì không có phổ biến, không có được mọi người quảng bá quá nhiều. Nhưng mà mọi người để ý, thứ nhất là đồ ăn Nhật, thứ hai là đồ ăn Thái, đi đâu mọi người cũng thấy hết đó, mọi người sẽ gặp rất là nhiều. Bây giờ là phát triển hơn là đồ ăn Hàn. Nhưng mà mình cũng phải, mình là người Việt Nam thì mình cũng có một cái lòng tự tôn, thì mình cũng muốn truyền bá ẩm thực Việt Nam mình nhiều hơn để phát triển hơn. Đồ ăn mình ngon mà healthy nữa, rất là tốt cho sức khỏe, thì tại vì sao mà mình không giới thiệu cho mấy nước bạn. Các bạn thấy đấy, khi mà mình nhiều anh chị thì cô chú nào mà theo dõi mình là từ lâu rồi ấy, thì biết là khi mà người Việt mình sang nước ngoài là bây giờ đa số mọi người là biết tới là chiến tranh là chủ yếu ai hỏi gì Việt Nam là toàn nghĩ về chiến tranh nhưng mà đấy là một cái quá khứ là cực kỳ là tự hào về ông cha, về anh chị ông cha và các bác thời xưa, đúng không? Là cái điều mà đúng công nhận là rất tự hào và một cái dân tộc rất là anh hùng. Nhưng mà hiện nay thì mình là giới trẻ ở đây thì mình muốn là đi ra ngoài thế giới là mọi người là gọi là biết nhiều hơn về một cái đất nước Việt Nam mình hiện đại, phát triển, văn minh như các bạn. Thì như một cái hành động rất nhỏ như của chị Âu Anh đây đấy, thì ra đấy dạy cho người Nhật bên đấy là cái món phở đấy, rồi người ta mở nhà hàng để từ đấy là một phần góp là cái quảng bá cái hình ảnh ẩm thực của người Việt mình nhé. Đấy thì mỗi một hành động nhỏ của một người Việt thì cũng giúp ích cho đất nước các bạn. Thì thôi không lan man nữa, thì bây giờ là lẩu cũng ok rồi, thì ba chị em mình là sẽ ăn thưởng thức cái lẩu giữa đất Philippines, giữa thủ đô Manila tại nhà chị Anh đấy các bạn. Giờ thì mời tất cả các bạn cùng cheers tất cả. Cheers. Mời cả nhà. Mời cả nhà, mời cả nhà. Hẹn các bạn vào ngày mai nhá. Đây là bò khô nhà mình làm, đảm bảo về chất lượng, an toàn và giá cả phải chăng. Nếu ai có nhu cầu thì có thể là đặt hàng của mình qua số Zalo mình ghi bên dưới đây. Mình có thể giao hàng trên toàn quốc. Anh em đặt hàng ủng hộ mình nhá. Bò khô, bò khô, bò khô. Chỗ này là một cái đây một phòng của chị của người Việt tên là chị Nguyên các bạn ạ. Thì buổi chiều hôm nay là có mấy chị em là có như gặp gỡ nhau, gọi là trò chuyện một bữa trà chiều đấy các bạn. Thì đây cho các bạn xem những cái view nhà chị.
Đây. Và nhìn ra toàn thành phố của Manila này. View triệu đô các bạn ạ. Giờ mình sẽ chạy ra ngoài cho các bạn coi nha. Wow. Đấy các bạn thấy, ô, nhà chị cũng view sợ đẹp thật đấy. Trời sáng nào ngày nào cũng ở đây rồi nhìn ra toàn cảnh thành phố này, quá tuyệt vời luôn. Khi thường kia mà những cái bữa mà trà chiều mà kiểu như để nói chuyện, những gặp gỡ những cái bạn bè kiểu thân thích với nhau ấy, thì mình chỉ thấy là ở những cái khách sạn 5 sao thôi ấy. Nhưng mà đây là lần đầu tiên mình đến Philippines mà gặp những cái như chị Oanh này, chị Nguyên này, là hai người Việt thì đang sống ở Manila, thì đấy thì mới được trải nghiệm cái cuộc sống mà trà chiều lần đầu tiên các bạn, ở nhà riêng các bạn ạ. Còn đây không phải là khách sạn 5 sao thì đâu nhá, đây là nhà riêng đấy các bạn, kiểu căn chung cư cao cấp ấy các bạn. Đấy thì rất là kiểu như là giới nhà giàu vậy các bạn. Đẹp thật đấy, ngồi ở đây là không muốn đi vào trong nữa. Chị Nguyên là cái chị đây đang mặc áo hoa đứng trước đấy, giờ chị đi vào rồi này. Đấy là chị mà chủ căn nhà của cái căn penthouse này. Đấy thì trong nhà chị đấy các bạn thì có cả gọi là lối đi riêng cho mọi người khác làm việc ở đây các bạn. Có đâu những người trong gia đình thì sẽ đi cửa khác. Yeah, I'm vlogging. I can take this. Sure. Okay. Đằng sau này các bạn này. Đấy thì cái khu này thì kiểu okay. Want to go down? Yes. Đấy, các bạn thấy là khu này là đấy là mọi người là cũng về an ninh là rất là khắt khe đấy các bạn. Đấy thì những người làm trong gia đình ở đây thì sẽ đi cầu thang máy đây đây. Một tô phở như thế này nếu mà mua ở ngoài thì sẽ tầm khoảng tầm 400.000 đấy các bạn. Tại vì ở Manila là cũng có chỗ phở Việt đúng không chị? Ngon không? Cái mà cũng không thể nào thiếu đây là cái sa tế này các bạn. Trong này có hành rồi sả rồi tỏi rồi cái gì nữa? Có gì trong này nhá? Hành, sả, tỏi, ớt, với lại là không thể thiếu là ruốc Huế. Ruốc Huế đúng không? Một cái bát phở bát bún bò Huế là ở đất Manila đấy, bát bún cực kỳ chất lượng các bạn ạ. Và mời tất cả các bạn cùng ăn nhá. Cái miếng gân bò ở đây là mua cũng phải chọn lọc là cái miếng mà cái đùi bò mà nó có cả gân đấy các bạn. Cái gì gọi là cái gì ạ? Lõi dù hay bắp hoa. Quá ngon luôn các bạn này, chất lượng vậy. Cái sợi bún với mì này là mình tự làm hay là mình có thể mua được bên ngoài không chị? Mình có thể mua bún khô ở tiệm tạp hóa của Việt Nam. Vâng. Như cái này là mình mua đúng không? Đúng rồi, mình mua. Hai bên này cũng nó hút nó plastic của bên gì. Rất ngon. Cả làm sốt ngon này. Lá cháy. Đông nước của cái sốt. Nó khác hết rồi, nó khác rồi. Dạ luôn rồi. Nó mua tại sao? You know when they
Mấy hôm nay là mình về nhà chị Oanh các bạn ạ. Ăn uống là bét tè là nhà luôn. Mà chị nấu ăn rất là ngon các bạn ạ. Còn bây giờ đây Thảo đang trong kia để nướng đồ nướng các bạn ạ. Thì tập hôm nay mình cũng xin phép kết thúc ở đây nhá. Thì hẹn các bạn ở những trải nghiệm tiếp theo. Bye bye.